Xin chào các bạn, Quỳnh Hương trở lại với tập tiếp theo của series Yêu thương chữa lành, cùng câu chuyện của chị Hằng đã được chữa khỏi bệnh mãn tính. Trong những năm gần đây, y văn và các báo cáo y tế quốc tế cho thấy một thực trạng đáng lo ngại. Một bộ phận không nhỏ dân số, dù còn ở độ tuổi trẻ, đã phải sống chung với nhiều bệnh mãn tính cùng lúc. Trước đây, tình trạng này chủ yếu gắn với người cao tuổi, nhưng hiện nay thì xu hướng trẻ hóa của các bệnh không lây nhiễm như đái tháo đường type 2, tăng huyết áp, béo phì, các bệnh xương khớp hay tim mạch, v.v. khiến người trẻ đã phải đối mặt đồng thời với 2 hoặc nhiều bệnh mãn tính ngay từ sớm. Tại Hoa Kỳ, phân tích từ hệ thống giám sát sức khỏe cộng đồng của CDC cho thấy năm 2023 có khoảng 27,1% người trẻ từ 18 đến 34 tuổi mắc từ 2 bệnh mãn tính trở lên, và tỷ lệ này đã tăng đáng kể trong vòng 10 năm qua, phản ánh gánh nặng bệnh tật ngày càng sớm trong vòng đời của con người. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng cảnh báo rằng các bệnh không lây nhiễm hiện là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong và tàn tật toàn cầu. Thực trạng người trẻ phải sống chung với nhiều bệnh mãn tính không chỉ là vấn đề y tế mà còn đặt ra những hệ lụy lâu dài đối với năng suất lao động, chi phí chăm sóc sức khỏe và sự phát triển bền vững của xã hội. Trong tập phát sóng lần này, chúng ta sẽ nghe những thước phim nhật ký của chị Hằng, một bạn trẻ ở Đà Nẵng đã cùng lúc bị tiểu đường, gai gót chân, tháo hóa khớp vai. Và nhờ nhiều nhân duyên, Hằng đã được gặp thầy và các học trò của thầy, từ đó được chữa lành một cách ngoạn mục, đồng thời được hướng dẫn kỹ càng để duy trì một lối sống khỏe mạnh, tràn đầy tình yêu thương để các tác nhân xấu không còn có cơ hội quay trở lại. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Từ thành phố biển Đà Nẵng, chị Hằng tìm đến Côn Sơn trong một cơ duyên đặc biệt. Hành trình ấy là điểm khởi đầu cho một sự thay đổi lớn trong cuộc sống và sức khỏe của chị. Chị Hằng kể, dù nhiều lần trở lại Côn Sơn, nhưng cảm xúc trong chị vẫn vẹn nguyên như lần đầu, hồi hộp, mong chờ và một cảm giác thân thuộc khó lý giải. Nơi đây với chị giống như một chốn trở về, nơi mang lại sự bình an và kết nối sâu sắc từ bên trong. Mọi người ở đây sống rất là hòa đồng, mỗi người mỗi việc. Lần đầu tiên thì đến đây nhưng mà cảm giác nó thân thiện, nó gần gũi đến lạ thường vậy, không ngờ luôn mà. Cũng hỏi thầy từ công việc như thế này thì do vì đâu thầy, thì thầy cũng nói là do chị đi tâm linh sai đường và môi trường sống chị, thì môi trường sống nó có cả hai đường. Có nghĩa là thực tế trong ăn uống sinh hoạt đời thường, và thứ hai là môi trường sống là về tâm linh. Có khi là do đất đai xấu, hoặc là do những cái việc làm sai trái của mình trước đây mà mình không hề biết được, có những tác nhân xấu từng ngày từng giờ tạo nên bệnh mà mình không biết được. Trước kia chị có ra lễ trình đồng, xin thầy, con trước kia con có ra lễ trình đồng, thầy hoảng hốt luôn, thầy kêu cô đi theo cái con đường đó, để mà bây giờ như thế này thì bản thân cô là đã sai đường rồi và nó còn hại đến đời con cô nữa. Cô làm sai cô chịu đã đành, bây giờ con cô cũng bị ảnh hưởng. Nhưng chị không nghĩ là mình đi tâm linh sai đường mà để lại cái hậu quả kinh khủng như vậy. Thì chị nhân đây chị cũng muốn nói với tất cả mọi người là đừng mê tín dị đoan, đừng đi theo những cái lời nói này nọ để hứa có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Thật ra không làm mà có ăn là cái chuyện không bao giờ có. Hoặc là không có cái tâm linh nào mà giúp tự nhiên đó trên đời rớt xuống một cục tiền cho mình trở nên giàu có, không có. Mình phải tự làm bằng sức lao động của mình phải sống thật là lương thiện, mình sống tốt, sống không có gây hại cho ai thì mình mới có cuộc sống tốt, mới giúp cho con cái mình, mới giúp cho gia đình mình thôi. Chứ không có ở đâu mà trên trời rớt xuống mà đi cầu cúng như thế thì người ta cho thì mình phải đánh đổi nhiều cái. Mà bây giờ giải thích thì chẳng ai tin cả. Bây giờ người ta có cái chuyện là gì đông y tây y không khỏi thì cúng, nó cúng mất cả đống tiền khỏi rồi. Thì đến đây chúng ta xử lý rất là nhanh và khỏi ngay. Thì rõ ràng là cúng sai rồi. Cái nguyên nhân gây sai ở đó là đâu? Người ta định hướng sai thôi. Ta hiểu sai ngay từ đầu đó. Chúng ta nhiều khi
hiểu sai vấn đề mà chúng ta thực hiện sai, mà chúng ta cứ đi theo cái chế độ đó, không chúng ta và con cháu chúng ta cũng sai nổi. Cách đây 1 năm, sức khỏe của chị Hằng ở trong tình trạng rất tệ. Chị mắc nhiều bệnh mãn tính. Cuộc sống khi đó là những ngày mệt mỏi kéo dài, không rõ nguyên nhân, không tìm được lối ra. Cơ duyên đưa chị Hằng gặp một người chị là học trò của thầy tại Đà Nẵng. Qua những lần trò chuyện, chị Hằng bắt đầu hiểu thêm về một cách chữa bệnh không dùng thuốc. Được chị bạn hỗ trợ một thời gian, và kết quả ban đầu khiến chị Hằng bất ngờ, như nhìn thấy một tia hy vọng sau chuỗi ngày dài bế tắc. Hello chị. Dạ. Kể chị nghe chuyện này vui lắm. Tin vui, bất ngờ. Sáng nay em test lại rồi. Hôm qua hẹn là sáng nay test tiểu đường. Giảm 5 chấm. Xịn không? Quá sức xịn sò. Là không em không bữa nói gì nói em không uống thuốc là em không uống một viên thuốc một đó ngày. Ngưng thuốc là em ngưng thuốc luôn đó. Em không ngờ luôn mà. Em đi test tiểu đường, bón cái sữa Nova, cái hãng sữa nó dẫn em đi test luôn. Vì cái sữa nó là có chức năng chữa tiểu đường, với lại giảm cân. Hình bếp của em là giảm cân, thì em test rồi bị tiểu đường cho đó 9 chấm. Thì anh cũng kêu thôi chị cứ dùng đi rồi theo dõi thử là không có ấy không. Mà khi mà em dùng cái sữa nó thì xuống 7 chấm, cái xong cái em không dùng nữa. Em dùng nữa thời gian cái em đi test lại lên tới 15 chấm. Ô chú bác sĩ đồ la làng biểu em là cô này cô bị nặng nè, tiểu đường nặng như đây mà vì rằng cô không thương bản thân cô, với thương gia đình cô chứ, cái rằng mà cô không chịu uống thuốc gì trơn đi. Cái em mới thôi em làm im, cái đầu cái phát hiện ra men gan cao rồi tiểu đường, cái đưa cho em mới thuốc á. Mà em rồi họ khóm ít cho em quất viên ngon đó, ngon chi đó, nói chung hắn ghi là 1.000 milimol như hay là cái gì đó. Hôm qua chị mới kêu thôi mi đừng uống thuốc nữa, mi qua chị tuần đi, qua nhà chị chị chữa cho. Hôm qua chị tuần đó, cái bữa hôm đó gặp chị Tiền nó nói chị cái thôi sáng ngày test thử, cái chị mới nói mua nhanh đó mấy mới tuần test cho vui thôi. Cái em test em thấy là em test lên là 16 chứ em cho hồn luôn. Cái mà chị kêu thôi mi cứ nghe là chị, mi đừng có uống thuốc nữa, mi qua đây, mi cái túi mi rảnh rảnh mi qua đây với ta. Đó là hôm nay là chị hôm qua mà qua chị chữa sang cái túi rồi em cùng ăn rồi nữa, để ăn tùm lum hết cái trái cay đồ họ cử gì mình ăn túc. Chị cứ rúa đó chị kêu mi em mệt em là mệt là em uống đường cho chị, pha đường uống, nhưng em uống đường sao em vận động cho nó mồ hôi để em chuyển hóa cái đường nó để nuôi cơ thể, chứ không phải là tiểu đường là cử đường đâu nghe. Đâu em nghe là chị em về em lộn chay em xóa nhà em dậy là em kiếm miếng pha ít em uống rồi em tập thể dục cái đó. Cái đầu hôm qua chị ra sáng nay em test thử, nghĩ là test thử không không ngờ xuống 5 chấm thì em xoắn hồn luôn, mừng quýnh luôn. Nhưng chị học trò của thầy bảo rằng đó chỉ là sự cải thiện tạm thời, muốn hết tận gốc phải tìm đến thầy ở Côn Sơn. Và rồi có những lúc cơ thể chị Hằng lại mệt mỏi bất thường. Chị hiểu rằng căn nguyên sâu xa vẫn chưa được giải quyết. Bao nhiêu tuổi rồi cô? Dạ con 84 tuổi Tý, là 41 42 tuổi thầy. Bao nhiêu tuổi? Dạ 41 tuổi thầy. Cô ở đấy lâu chưa? Dạ con ở được 12 13 năm rồi thầy. Cô có mấy đứa con rồi? Dạ con có 2 thầy. Thế à? Dạ. Cô còn bị hỏng 2 đốt sống cổ và 3 đốt sống lưng cơ mà. Dạ chắc cứ đó thầy. Dạ con cảm ơn thầy. Cô có bị không? Dạ có thầy. Dạ chị Thu đang chữa cho con đó thầy. Cô còn bị cái đắp thấp chứ cô? Con đắp. Dạ dạ. Nhờ thầy soi sáng con không biết thầy. Yeah. Dạ thầy con hữu duyên con được biết thầy qua chị Thu. Cô nói luôn đi. Dạ hữu duyên con được biết thầy qua chị Thu. Dạ con cũng luôn kính trọng thầy với lòng biết ơn vô cùng. Không
cần đâu cô tạ ơn tổ tiên mình ấy, tổ tiên là cô nhờ tôi giúp mà. Dạ rồi con cảm ơn thầy đã soi sáng cho con. Quả hương hoa về đặt ở bàn thờ ấy, tạ ơn tổ tiên ấy nhá. Dạ vâng thơ ở trong quê hay là ở đây thầy? Ở đây chứ. Ở đấy thì cô thờ đấy mà. Dạ con dạ con biết không. Dạ thầy cho con bông sen. Để cho con khen vào người cô đấy. Dạ con cảm ơn thầy. Cô cúi lên cúi xuống xem còn đau lưng nữa không? Dạ hết rồi thầy, vì diệu quá thầy. Cô tối nay cô ngủ rất ngon đấy. Dạ con cảm ơn thầy. Con bị mất ngủ cũng bao nhiêu năm đi rồi đó thầy. Mà... Biết rồi. Dạ. Cô sẽ mất ngủ thì bây giờ cô sẽ ngủ ngon được và trở lại cân bằng mà. Dạ con đội ơn thầy. Cô đưa bánh cơm cho bố cô đi. Dạ thế là ba nó lớn lên. Ba chào thầy đi ba. Chào thầy. Ba cứ nói đi. Chào thầy. Anh bao nhiêu tuổi rồi anh? 84 tuổi rồi. Bao nhiêu? 84 thầy. 84. Anh có ngủ được không? Ngủ được. Thế à, vâng. Ngủ mê mẩn. Thì là cũng khen vào người anh ấy. Thì cứ anh khỏe lại nhá. Dạ. Đặt từ đấy, thầy đặt từ đấy. Dạ rồi, dạ rồi, cảm ơn thầy. Dạ. Cái đất đây rồi đấy. Dạ. Dạ sạch sẽ rồi thầy. Thế rồi đi con. Dạ cảm ơn thầy nhiều ạ. Okay. Dạ cảm ơn thầy nhiều. Ông nội dạy được, đi ra nguồn đó, Ngồi An, ngồi của tivi được. Là nói chung là bước được đi được bình thường. Xong là ngày hôm qua, ngày nay là khỏe hẳn luôn. Cái vai cái tay của em nè, tay của em bị té xe năm ngoái, dơ lên không dớ đi đây là không được nè, dớ đi đây không được nè. Mà bữa nó qua chị miết mà đâu có nghĩ tới cái nó. Bữa đó chị nói chị chữa ra hết liền luôn, hết ngay luôn. Sao lại em xách nước đó, cái em thấy nước ông xã luôn mà xách xong rồi ông kêu ủa ra mình xách được nước đi nữa chứ, cái bữa em không dơ đi được lấy đâu em xách nước. Em xách xong đầu cái em mới nhớ sực lại ủa răng mà hắn kỳ diệu ra đây đó. Rồi còn cái cổ vai gái của em hắn cứng đờ luôn cái chị chữa, chị kêu thôi để đó chị chữa cho, chữa vô chị để gì xoa dầu để vô tay để vô, mà giống như là hắn nắm một luồng năng lượng, nắm hắn chạy hết cả cái dọc cái xương sống của em, xong là nghẹt khô luôn, nghẹt tanh luôn, nghẹt mà không ngờ luôn. Em thiệt vi diệu thiệt, em đi đường em cũng ẩm nú nhẩm mình đây kinh thiệt cái chứ, vi diệu thiệt cái chứ, cứng đơ nằm cũng không được mà quẹo qua quẹo lại không được, em cứ nghiêng, em cứ giống như là họ bị gì đó, em còn muốn cứ quẹo cái cổ đây nè đó. Rồi cái gai gót chân, mấy bữa ngủ dậy là thâu đầu em không bước xuống được, bước xuống là giống như là gai bị dậm gai đó. Rồi qua đây rồi chữa bệnh rồi cái nến hết cũng hồng bô cũng mất tiêu luôn đó. Rồi cái nghiến răng cái Trường Kỳ kháng chiến này không lẽ tóm lên thùng xin group đánh 017 là em chuyển xuống công viên châu Á. Từ khi mà em chuyển xuống em làm thu mua và làm phòng thu mua của công viên châu Á là bắt đầu em bị cái nghiến răng đó. Thì không biết là vì lý do cho em cũng không biết nghiến rồi mua, em nghiến trong vô thức, em nghiến trong vô định mấy năm trời, em nghiến mà mòn hết hồn răng của em luôn nè, em thoáng luôn. Em đi lâu lâu em đi kiểm tra răng, em đi lấy cao răng á, bác sĩ sỏn luôn mà kêu trời đồng chỉ có cái răng chị là răng bạc xứ hả, răng mà thẳng ghê đi, kêu không răng em nó bác sĩ mà em nghiền miết mồng lĩnh mà bàn hơn rồi răng bạc xứ nữa mà ngán lại em sợ mà để tình trạng này biết là em sợ nó bị tới tỉ á, ảnh hưởng tới tỉ răng á. Nói chung là từ cái móc gặp chị Thu xong có 2-3 lần sau là hắn hết hồn môn mà em không để ý luôn. Có bữa trước tự nhiên em có qua đây ngồi cũng chữa bệnh tiểu đường đó, qua đây thời gian qua đây chữa bệnh tiểu đường em nhớ sực lại ủa mình không nghiến răng nữa phải không, không nghiến răng nữa. Sau lần đó Hằng được thầy cho phép ra Côn Sơn để cân bằng, trải nghiệm và được thầy chữa bệnh tận gốc. Ở đây có rất nhiều trường hợp bệnh nan y được thầy chữa khỏi. Lúc đấy Hằng mới biết về vấn đề bệnh tật tai ương của con người
phần lớn có nguồn gốc từ xa ngoài trái đất. Điều mà trước đây Hằng nghĩ chỉ là viễn tưởng như trong phim thôi, nhưng thật sự nó đã hiện hữu vào chính câu chuyện của mình. Thì chị cũng hỏi thầy là bây giờ con phải làm như thế nào, thì thầy cứ bảo là việc của cô làm là phải làm phước thật nhiều vào, phải bằng hành động của mình để chứng minh là cô quay đầu, cô chuyển hướng tạo phúc để giải thoát cho bản thân cô và cho con cái cô. Và cô làm chứ cô không phải là hứa làm phước, tạo phước ở đây là cô làm thiện thật nhiều vào, làm từ thiện vào và giúp đời giúp người, tất cả bằng tất cả mọi cách, bằng tất cả mọi phương diện. Cô thể giúp được gì là cô giúp, cô làm được gì cô làm bằng hết tâm của cô, hết khả năng của cô. Cái việc để làm từ thiện thì không ai bày mình hết á, do tự nhiên cái tâm mình nó xuất phát vậy thôi. Xuất phát thì mình nấu một nồi cháo chay, sau khi mình lan tỏa thì nhiều các bạn của mình á, thì góp lại nấu thêm nhiều suất hơn. Ban đầu thì 100 suất, 200 suất, sau đó thì 400 suất, 500 suất. Rồi cái mọi người mình lan tỏa cái điều đó đến những cái cô lớn tuổi hàng xóm, rồi trẻ em, rồi mấy đứa em ở trong xóm của mình, lan tỏa đến những người xung quanh, để cho những người già họ thấy họ còn có ích, để những đứa trẻ em nuôi dưỡng thiện nguyện ở trong lòng, biết yêu thương, biết chia sẻ. Rồi sau khi gặp thầy thì thầy cũng nói tất cả những cái điều chúng ta làm thì lan tỏa tình yêu thương và lòng từ bi. Cái thiện nguyện của thầy nó khác, thầy mong muốn tất cả mọi người đều sống tốt đẹp, đều sống an lành và làm phúc nhiều để cho mọi người sống tốt hơn. Chứ còn mà nói này làm phúc để mà được cái gì cho mình thì thầy nói không có được cái gì cho mình hết á, mà mình phải sống tốt thì cuộc sống mình nó mới tốt đẹp được. Mình phải biết yêu thương thì người khác mới yêu thương mình được, như thế thôi. Tôi cũng trao đổi luôn này, chúng ta tự rèn luyện để trải nghiệm cái đó với con nó, chứ lúc nào cũng thầy thuốc bệnh viện thì không đúng đâu. Cái này theo quy luật dị nguyên nó chỉ có tâm thân trong sáng thì bóng tối sẽ đẩy lùi thôi. Thế nên mình rèn luyện để giữ cho tâm thân, linh hồn và cái trái tim mình nó trong sáng, bệnh tật không đến nữa. Ánh sáng càng sáng thì bóng tối càng bị đẩy lùi mà, rất là hết. Khi mà được ra đây, được gặp thầy, may mắn được gặp thầy và được thầy chữa bệnh, và thầy soi sáng cho mình bằng tình yêu thương và lòng từ bi. Thầy luôn dạy và luôn nhắc nhở mỗi chúng ta nền tảng đạo đức là cái điều cốt lõi của tất cả mỗi con người, phải biết yêu thương và có lòng từ bi, yêu thương bao la rộng lớn, biết giúp đỡ mọi người. Thầy không mong cầu một cái điều gì hết, thầy không mong cầu gì hết. Thầy đối xử tất cả với mọi người đều bình đẳng như nhau, không có cúng bái, không có nhận tiền bạc, và chữa bệnh cho tất cả mọi người như nhau, già trẻ lớn bé, không kể sắc tộc màu da. Người nước ngoài cũng tới, thầy cũng giúp đỡ, và chỉ bằng tình yêu thương và lòng từ bi của thầy thôi. Sau khi được thầy chữa bệnh tận gốc, được cân bằng, thì cái rỗ bệnh mãn tính của Hằng trước đây nó biến mất luôn, giống như chưa từng tồn tại vậy. Nay Hằng đọc được cơ thể của Hằng khỏe mạnh hơn nhiều, không còn đuối thở, không còn hụt hơi như xưa. Hằng hay lên núi làm thiện nguyện, Hằng leo lên các đỉnh dốc tỉnh bơ mà không thấy mệt, quá bất ngờ về mình luôn ấy. Từ trải nghiệm ấy, chị Hằng nhận ra rằng bên cạnh thế giới vật chất còn có những điều ta chưa từng hiểu hết. Và khi mỗi người biết nuôi dưỡng tình yêu thương, giữ tâm mình trong sáng, thì những điều nặng nề dần được chuyển hóa. Thầy thường dạy rằng chỉ có ánh sáng và bóng tối, khi ta sáng lên thì bóng tối sẽ tan dần. Với chị Hằng, hành trình này không chỉ là chữa lành cơ thể mà còn là hành trình thay đổi chính mình. Quý vị vừa theo dõi tập tiếp theo của series Yêu thương chữa lành. Hành trình truy tìm và xử lý căn nguyên bệnh tật là một quá trình bền bỉ, nhiều thử thách, bởi luôn tồn tại những thế lực xấu, tinh vi, tìm cách chiếm đoạt những thứ tốt nhất của con người,
không chỉ ở Việt Nam mà còn trên toàn thế giới, gieo sắc bệnh tật, tai ương nhằm thao túng và đẩy nhân loại vào suy thoái. Từ góc nhìn ấy, thầy nhấn mạnh rằng nếu con người không tự rèn luyện, tu sửa bản thân, không sống có giá trị với gia đình, cộng đồng, xã hội và không cùng nhau đoàn kết trên phạm vi toàn cầu để ngăn chặn cái xấu, cái ác đang vượt ngưỡng thì những hệ quả để lại sẽ vô cùng nghiệt ngã. Trên kênh YouTube Bông Sen Yêu Thương, quý vị có thể tiếp tục theo dõi nhiều nội dung khác nơi căn nguyên của bệnh tật và tai ương được phân tích rõ ràng cùng những hành động cụ thể nhằm hướng con người đến sự cân bằng và bền vững hơn trong đời sống. Nếu hữu duyên, quý vị có thể tìm hiểu thêm con đường hành động tại website www.bongsenilthương.com do nhóm Bông Sen Yêu Thương thuộc Trung tâm Côn Sơn thực hiện. Mọi thắc mắc xin vui lòng liên hệ với chúng tôi qua hộp thư điện tử bongsenilthương@gmail.com. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại trong tập tiếp theo của chương trình.